Io prezzo c'è sta già. Vieni per qua. Pronto, fai i punti. Potete non prova c'è sta Posso- faccia. Non sto vedendo. Hôm nay, Ibu đã đưa Azima vào thành phố từ sớm. Anh biết rõ rằng bệnh của Azima không thể trì hoãn thêm được nữa. Bác sĩ đã tiến hành kiểm tra tổng quát cho cô và bắt đầu đợt hóa trị đầu tiên. Thế nhưng kết quả lại không mấy khả quan. Tình trạng của Azima vẫn yếu ớt như trước. Phản ứng của cơ thể khiến mọi người lo lắng. Tinh thần cô cũng không thể vực dậy nổi. Ở nông trại, cô vốn đã không được nghỉ ngơi tử tế, lại thêm những trận cãi vã gần như mỗi ngày của Quy Hoa, càng khiến tâm trạng cô thêm bất ổn. Trong môi trường như thế, bệnh tình càng có vẻ bị ảnh hưởng nặng nề hơn. Ibu nhìn tất cả trong im lặng, lòng anh đầy lo âu và bất an. Anh nhận ra rằng tốc độ hồi phục của Azima chậm hơn rất nhiều so với dự tính, và bản thân Azima cũng cảm nhận được con đường hồi phục của mình thật gian nan. Cô thường lặng lẽ thở dài trong những khoảnh khắc yên tĩnh, ánh mắt mang theo một nét buồn và bất lực. Cũng chính vì vậy, Ibu không dám chậm trễ thêm nữa. Anh quyết định bằng mọi giá phải đưa Azima vào thành phố để cô được điều trị bài bản và ổn định hơn. Anh hy vọng các bác sĩ và môi trường ở đây sẽ giúp cô có thêm cơ hội hồi phục. Anh hiểu rõ rằng hoàn cảnh kinh tế của mình vốn chẳng dư giả gì, thậm chí có thể nói là túng thiếu, nhưng anh vẫn không ngần ngại mang toàn bộ số tiền còn lại ra để chữa bệnh cho cô, thà bản thân chịu khổ thêm một chút, còn hơn để Azima mất đi cơ hội điều trị tốt nhất. Trong lòng anh, sức khỏe của Azima là điều quan trọng nhất. Ibu gần như không nói thêm lời nào, mọi suy nghĩ của anh đều hướng về cô. Anh thường lặng lẽ nhìn gương mặt nhợt nhạt ấy, ánh mắt chứa đầy xót xa. Anh biết mỗi lần hóa trị là một lần đau đớn tận cùng, là một cuộc tra tấn cả thể xác lẫn tinh thần. Thế nhưng nếu dừng lại thì bệnh tình sẽ chẳng bao giờ có chuyển biến. Chính hoàn cảnh tiến thoái lưỡng nan này khiến Ibu cảm thấy áp lực chưa từng có. Anh thường trằn trọc suốt đêm, nghĩ xem phải làm sao để tiếp tục trụ vững và làm sao để giúp Azima giữ được hy vọng trong quãng thời gian điều trị đầy gian khổ ấy. Trước mắt anh là một thực tế tàn nhẫn. Anh thật sự nghèo khó, không có bao nhiêu tiền tiết kiệm, mọi chi tiêu hàng ngày đều phải dè sẻn từng chút một. Giờ đây vì việc chữa bệnh, anh buộc phải thắt chặt cuộc sống hơn nữa. Anh tự nhủ với lòng, dù không mua quần áo mới, dù những ngày tháng phía trước có khó đến đâu, anh vẫn phải kiên trì đến cùng. Sự hồi phục của Azima đã trở thành mục tiêu duy nhất của anh. Chính mục tiêu ấy giúp anh không sợ nghịch cảnh. Thế nhưng mỗi khi nghĩ đến tiền thuốc, tiền viện phí và những khoản chi sau này, trong lòng anh vẫn trào dâng cảm giác bất lực. Cảm giác ấy như một bức tường nặng nề vô hình, ép anh đến mức gần như nghẹt thở. Điều khiến Ibu càng thêm bối rối chính là sự xuất hiện của Quy Hoa. Gần đây, Quy Hoa thường nhắc đến chuyện sửa lại lều hoặc xây một căn nhà kiên cố hơn, mà tất cả những việc đó đều cần đến tiền. Trong lòng Ibu hiểu rất rõ rằng số tiền ấy đối với anh bây giờ chẳng khác gì một con số khổng lồ. Anh đã khó khăn lắm mới lo nổi việc điều trị cho Azima. Nếu còn phải chia tiền ra để đáp ứng yêu cầu của Quy Hoa thì anh thật sự không thể chịu nổi. Đã nhiều lần anh cũng muốn giúp cô ta, nhưng mỗi lần nghĩ đến thực tế phũ phàng, anh chỉ biết thở dài bất lực. Anh không thể để số tiền ít ỏi còn lại bị lãng phí vào những chuyện không cần thiết. Trong mắt Ibu, Quy Hoa vẫn là người khỏe mạnh, có khả năng làm việc. Cô hoàn toàn có thể tự kiếm sống, tự tìm lấy nơi nương thân cho mình. Nghe thì có vẻ lạnh lùng, nhưng anh hiểu rõ mình không thể gánh thêm trách nhiệm nào nữa. Không phải anh muốn mặc kệ Quy Hoa, mà là thật sự lực bất tòng tâm. Bệnh tình của Azima đòi hỏi một nguồn tiền không ngừng nghỉ để duy trì. Vì thế, anh buộc phải dồn hết sức lực và tiền bạc cho cô. Đến lúc này, anh đã hoàn toàn đường cùng, không còn đủ khả năng để gánh thêm bất kỳ chi phí nào khác. Ja, also manche eine Stunde nicht down. Go. Cả một ngày dài hôm nay, Ibu phải chạy đôn chạy đáo giữa bệnh viện và tiệm thuốc, vừa lo làm thủ tục, vừa hỏi han tình hình. Anh chăm chú lắng nghe lời dặn của bác sĩ về phác đồ điều trị tiếp theo, rồi cẩn thận xem lại chi phí thuốc men và các đợt hóa trị sắp tới. Mỗi khoản tiền phải trả đều nặng trĩu trên vai anh, nhưng anh không hề lùi bước. Chỉ
chỉ lặng lẽ nhét tờ hóa đơn vào túi áo và tự nhủ trong lòng, dù có khó đến mấy, cũng phải cố gắng chịu đựng. Chỉ cần Azima còn có hy vọng, anh sẽ tiếp tục bước đi, không bỏ cuộc. این هم یه جایی با پرتو درمانی و شیمی درمانی برای و عملش چی برداریمش وایسا دادرست حالا با اولین یه پتی از چند فکر کنم بود. Azima vì điều trị nên trông vô cùng mệt mỏi. Ibu chăm sóc cô rất cẩn thận từng chút một, chuẩn bị sẵn thức ăn và để cô có thể nghỉ ngơi nhiều hơn. Còn bản thân anh thì gần như chẳng muốn ăn gì, chỉ lặng lẽ ăn qua loa chút cơm thừa, trong đầu lại tính toán xem ngày mai còn phải làm những gì. Trên vai anh là cả một gánh nặng trách nhiệm, nhưng trong mắt Ibu, tất cả đều xứng đáng. Chỉ cần đổi lại cho Azima, dù chỉ là một chút tiến triển nhỏ thôi, anh cũng cảm thấy mọi nỗ lực của mình đều đáng giá. اینطوری هم هزینهش خیلی بالایی هم گفت. چندیه هزینه؟ هزینه این پتیرس چند خیلی بالایی؟ میگه چنده؟ 20 میلیون. 20 میلیون ایسی؟ خود یه حالی فرق داره. Đêm dần buông xuống, bóng tối phủ khắp căn phòng. Ibu ngồi lặng lẽ một mình nơi góc nhỏ, ánh mắt anh chìm trong thứ ánh sáng mờ nhạt của ngọn đèn. Trong khoảnh khắc ấy, anh nghĩ đến nông trại, nghĩ đến Quy Hoa và những ồn ào mỗi ngày nơi đó. Một nỗi bất lực âm thầm dâng lên trong lòng anh. Cảm giác ấy khiến anh thấy mình thật nhỏ bé và mệt mỏi. Những rối ren ở nông trại cùng áp lực thực tế đan xen như sợi dây trói buộc khiến anh nghẹt thở từng phút. Nhưng rồi anh tự nhủ với bản thân, dù thế giới ngoài kia có ồn ào đến đâu, anh cũng không được phép dao động, vì Azima chính là tất cả đối với anh. Anh không thể để sự ồn ào kia làm tổn thương đến cô ấy thêm lần nào nữa. Đêm đó, anh trằn trọc mãi không sao chợp mắt, tâm trí anh không ngừng nghĩ về con đường phía trước. Anh hiểu rõ rằng những khó khăn này sẽ không sớm biến mất, thậm chí ngày mai còn có thể tồi tệ hơn. Nhưng anh vẫn tin rằng chỉ cần mình kiên cường chịu đựng, mọi thứ sẽ qua. Rồi một ngày nào đó, hy vọng sẽ lại hé mở. Azima có thể hồi phục chậm, nhưng chỉ cần còn một tia hy vọng nhỏ nhoi, anh cũng sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Dù phải chịu đựng bao cực khổ, mệt mỏi, anh vẫn muốn dành hết tất cả sức lực cho cô ấy. Vì anh hiểu rằng đó chính là trách nhiệm mà cả đời này anh phải gánh vác, cũng là lựa chọn sâu thẳm nhất trong trái tim anh, không bao giờ thay đổi. من چند بود یه زنگ بزنم. ولا تبرئنا ما يا خانه بوريا همي جانات ناسي بچه میسوس